Good morning, good morning. Chào mừng các anh chị các bạn đến khóa học luyện phát âm tiếng Anh. Chúng ta học ở trình độ nâng cao thì các bạn chúng ta học bài 34. Thì vẫn tiếp nối vào cái bài 33, chúng ta sẽ học liên quan về các từ nổi bật trong bài văn nói ha. I always been terrified of spider hoặc là spider chẳng hạn mình ha. Thì trong bài nói chúng ta có thể nhấn mạnh các từ khác nhau để truyền đạt cái ý nghĩa khác nhau các bạn. Thì so sánh các câu trả lời trong câu thoại dưới đây các bạn sẽ thấy được như thế nào đây. How long have you been frightened of spiders? Các bạn spiders spiders câu hỏi ha. Bạn đã từng sợ bạn đã từng sợ nhện trong một thời gian bao lâu ha, ý mình gì ha, các bạn sẽ thấy ha. Giờ đây trả A. lời. How long have you been frightened of spiders? Thấy không? How long have you been frightened of spiders? Frightened of spider các bạn. How long have you been frightened of spiders? I've always been terrified of the spiders. I've always been, nhưng mà I always been terrified of spiders. Saying how long ha. Always luôn luôn. Tôi đã từng luôn luôn sợ nhện đúng không? Why don't you try keeping a spider as a pet? I've always been terrified of spiders. Không ha. I've always been terrified of spiders. Trả lời lý do ha. Is there anything that really frightens you? Is there anything that really frightens you? I've always been terrified of spiders. I've always been terrified of spiders. Đó là mình nói về cái loại gì mà cho họ mà làm cho anh ấy sợ ha. Rồi ví dụ như vậy. I've just finished reading Homebush Boy. Homebush Boy. That's the book I wanted. That's the book I wanted. I couldn't remember the title until you said it. Tức là không nhớ cái tựa nhưng mà khi bạn nói là tôi nhớ nghe là that's the book I wanted các bạn ha. I'm going to read the writer's name. I'm going to read the writer next. That's the book I wanted. That's the book I wanted. It's a pity you got it first. Thật là tiếc khi bạn đã có nó trước ha. I couldn't get you the collector, so I bought the Magus instead. I couldn't get you the collector, so I bought the Magister instead. That's the book I wanted. That's the book I wanted. You were wrong. I did want the Magister. Mình nhấn mạnh nè. The Magister I wanted các bạn. Mình nhấn nó là you were wrong. I did want the Magus các bạn. Magus nè. Chứ không phải là the collector. Các bạn hiểu chưa? Đôi khi chúng ta nhấn mạnh một từ để làm cho nó nổi bật ha, tạo ra sự tương phản với một cái gì đó trước đó thì có hình thức là so sánh các chị các bạn ha. Thì các bạn sẽ thấy thử did you find your case? Yes. They were under the table các bạn ha. They were under the table các bạn ha. $34. B. Did you find your keys? Yes, they were under the table. It was under the table. Tức là mình nói nó dưới bàn mà tôi là không biết ý là gì. But I left my case on the table, but when I came back they were under the table. Ý mình muốn nói là gì hả? Trước khi tôi để mấy cái chìa khóa tôi trên bàn, nhưng mà sau tôi quay lại thì là thấy nó dưới cái bàn thì luôn ngạc nhiên ha. Mình nói câu là yes, they were under the table. Mình nói là gì ha? Chứ muốn nói câu là gì? I left my keys on the table, but when I came back, they were under the table. They were under the table. Mình nói nhấn mạnh vậy ha. I noticed something white at the end of the garden, but when I got closer, I couldn't believe it. It was a white rabbit. It was a white rabbit. Ngạc nhiên các bạn ha. When we were small, we used to have this grey rabbit. When we were small, we used to have this gray rabbit. Thường lúc tôi còn nhỏ thì tôi thường
thường có một cái con gì, một con thỏ màu xám, nhưng mà It was a white rabbit. but it was a white rabbit là ngạc nhiên ha. Ý là gì? How does your family know so much about medicine? Medicine. How does your family know so much about medicine các bạn ha? My father's a doctor. My father's a doctor. Mình nhấn mạnh điều đó ha các bạn. Your brother's a doctor, isn't he? Your brother's a doctor, isn't she? Isn't he các bạn? No. No, my father's a doctor. No, my father's a doctor. Tức là mình nhấn mạnh là no. My father's a doctor. Thì mình nhấn mạnh trên này ha. Vậy thôi các bạn chị ha. Rồi chúng ta vô thử bài tập. Bài tập nó có hai phần như sau. Đầu tiên mình sẽ chọn cái câu hết các bạn. Thực chất là A là 2 nè, B là 1. Không. A2 Y 2, B là 1. Các bạn sẽ thấy A. Câu 3 là 3AI. Có 4 gì đây, 4AI2. Tôi để sẵn cho anh chị các bạn ha. Các bạn chỉ có thể thử ha. That mobile looks familiar. It's your phone. Các bạn vậy đó ha. Ý là vậy. It's your phone. A. Have you never been to Spain before? I worked in Spain. Được chưa? I worked in Spain. Cho nên tôi biết nó. Nhấn mạnh luôn ha. Example B. What did you do between school and university? What did you do between school and university? I worked in Spain. I worked in Spain. Nó làm việc ở gì? Ở Tây Ban Nha các bạn chị ha. Giờ tiếp tục. Mình thấy nó như thế nào đây? 1A. That mobile looks familiar. That mobile looks familiar, trông thấy quen quá các chị các bạn ha. It's your phone. It's your phone, cho nên quen thôi. Tiếp. 1B. What's that ringing noise? What's that ringing noise? Cái gì đó là nghe tiếng ồn à? It's your phone. It's your phone. Đó là điện thoại của bạn mà. Cái điện thoại của bạn á, nó là bị ồn á, chính nó. 2A. Do you like my glasses? Do you like my glasses? I thought they were new. I thought they were new. 2B. I can't see very well through these glasses. Through these glasses? I thought they were new. I thought they were new. Hay là mới, tôi không thể thấy nó rõ trong cái kiến này. Tôi đã nghĩ nó là mới cho nên là, nhưng mà không phải hả? 3A. I see Terry's come bottom of the class again. No. Hai cái các bạn khác nhau ha. Tôi thì tiếng Việt cũng thế, tôi nghĩ họ là mới nè, tôi nghĩ họ là mới, hai cái nó khác nhau bạn thấy chưa? Hai cái này khác. Tôi nghĩ rằng kiến là mới nè, thì chữ mới này quan trọng, nhưng mà tôi nghĩ họ là mới nè, khác ha. Nếu mình khác nhau các chị các bạn ha. He's always last. He's always last. 3B. Why's Gustav been dropped from the team? He's always last. Được chưa? Tại sao nó bị loại khỏi đội là do là người cuối cùng nè. Been dropped from the team là bị loại khỏi đội ha. He always last. 4A. She works at St. Mary's, doesn't she? She's an administrator at the hospital. Hay chưa? Giải thích là hospital. Đó là gọi là người quản lý tại bệnh viện này mà, bệnh viện này đó. Nhấn mạnh cái viện này ha. 4B.
She works in administration nearby, doesn't she? She was in administration nearby, doesn't she? She's an administrator at the hospital. She's an administrator at the hospital. Các bạn ha. Rồi 32. Chúng ta nghe thử ha. Những cái đoạn này nó sẽ nói gì đây? She got three brothers nè ha, ví dụ ha. Thì mình sẽ nghe cái she got three sisters ha. Đi tìm chữ đó các bạn, đi tìm chữ nhấn mạnh ha. Example. What do you think Jill will want for lunch? She's coming after lunch. After lunch các bạn, chữ after nó quan trọng ha. After lunch. Rồi. One. Jean's got three brothers. She's got three sisters. She got three sisters. Two. Have a good time in Paris this week. I'm going next week. I'm going next week. Next week. Three. Các bạn ha. I'm going next week các bạn ha. I thought the office was in West Newtown. I thought the office was in West Newtown. Newtown các bạn ha. Nhưng mà sao đúng không? It's in East Newtown. Is in East Newtown. Nhấn mạnh is in East Newtown các bạn ha. Four. You are at 57, aren't you? You were at 57, aren't you? We live at 59. We live at 59. 59. Chữ này quan trọng. 59. Five. You said you'd be there at 8. At 8. Said be there later. I said I'd be there later. Later. Rất là rõ ha. 6. Do you think leaving school at 16 was a mistake? It was a big mistake. It was a big mistake. Which was a big mistake các bạn. Big mistake. Rồi chúng ta tiếp bài số tiếp theo ha. 43. 43 chấm. Why don't you come and see us? Where do you live? Why don't you come and see it where you live? In an old house by the river. In an old house by the river các bạn ha. By the river. I'd probably come by train. I probably come by train. I probably come by train. It's only a short walk from the station. It's only a short walk from the station. Short walk from the station. And if I came by bus? And if I came by bus? It's 5 minutes from the bus stop. If it's 5 minutes from the bus stop, các bạn, the bus stop nhấn mạnh ha. It's in Mill Lane, isn't it? Where exactly? The first house on the left. It's in Mill Lane, isn't it? Isn't it? Where exactly? The first house on the left. Các bạn ha. Rồi.
Cảm ơn các chị các bạn đã theo dõi video ạ.